đi bỏ mẹ nó lại luôn nè. Năm rồi mình đi cũng xuống cũng mưa hả chị, mà mưa không có lớn như vậy. Mà rồi lại hôm nay mới giờ này là mưa sớm. Em hãy nhìn qua bên kia. Đẹp lạnh quá. Chiều nay là cũng ăn thôi không chị? Lạnh vậy. Lạnh vậy. Mà. Ủa rồi chiều mai có ăn ở ngoài không? Ăn ở đây luôn chị. Hả? Chiều mai có ăn ở ngoài không? Ăn ở đây luôn. Chiều mai ở đây luôn. Nói chung buổi trưa mới ăn ở ngoài, buổi chiều mới ăn ở ngoài thôi. Chị làm dẫn mình vô.